bây giờ Đức Thế Tôn liền nói kệ rằng ta xem địa tạng xứng hoài thần kim số trung hằng xa có tỏ trần. Thầy nghe một niềm chiêm ngưỡng lễ trời người lại ân sự không ngàn hoàng rồng hoa thân cùng nam nữ bao tầng sẽ xa vào đường dữ chí tâm quy mang đại sĩ thân. Tuổi thọ thêm nhiều trừ tội dữ, trẻ thơ trên mắt mẹ cùng cha, huynh đệ chị em kế rung rà, lớn con nghĩ đến đều không biên. Nào vừa đường lành ở đâu là, hoặc vẽ hoàng tô đại sĩ hình, cám thương chim lê biệt chẳng đành, hầm môn ngày luôn niềm danh hiệu, Bồ Tát hiền thân đến bên mình. Chỉ thành quyền thuộc ở nơi nào, giàu sáng thu cùng ra mau, nếu được không lôi lòng kinh ngưỡng, thanh kỳ Bồ Tát vuông đầu trong. Bồ Đề vô thường muốn tu hành, mong ra ba cõi khói tư sinh, người này đã phá lòng bi lớn, trước nên chim lễ đại sĩ hình, nghe tên quý đấng tròn lành. Cung dường cung kinh phá lòng thành, nghiệp chương chẳng hề ngăn chướng đặng, bao nhiêu mong ưa sớm viên thành, có kẻ phá tâm tùng kinh sân, muôn đồ chung sanh khỏi tai anh. Dầu là nguyện lớn chẳng nghĩ bạn, đồng rồi quên rồi luôn sống mất, người này nghiệm chướng nó làm mê, hồng đại thừa kinh khó mọi bề. Y vô quân an ca ngoa cô, cung dương địa tàng với hương hoa, dùng chén trong bài trước tượng canh một ngày đêm bừng lấy uống sanh lòng ân trọng cử ngũ tân trừ thình ta dâm cùng dối loạn trong hâm một ngày chớ xa sanh chuyên lòng tướng niệm thượng nhân danh chim bao thấy rõ tôn dung hiền thức rồi liền đăng trí khôn lành. Đời thừa kinh giáo nghe qua tai, nghìn vạn đời sao nhớ chẳng sai, chính nhờ đại sĩ oai thần lớn, thâm dâm người kia có huệ tài, chúng sanh nghèo khổ lại ốm đau. Cửa nhà hoa hoang người lìa nhau, ngủ mê mộng mì không an giấc, muốn cầu hồng chẳng được nào, giống lòng chim lễ địa tạng ngài, bao nhiêu việc a phải tiêu ngay. Nhân đàn chim bao đều an ca, quê thân phò hồ của dư tài, muốn qua sông biển đến núi rừng, cầm thu đồng thơ tượng, cung dường kinh lễ cùng chim ngưỡng, núi rừng biển cả có vào trong, án tai tiêu sâm thường an sướng, Quan Âm lòng nghe ta nói rõ. Địa tạng vô lượng oai thần đó, trăm nghìn muôn kim thuật chẳng rồi, rộng tuyên đại sĩ đại sức nó, người nghe đến địa tạng danh, thấy hình chim lễ hến lòng thành. Thường hòa ăn uống dân y phục, trăm nghìn bao đẹp hương điều lành, nếu hai đêm công ở hồi phàm giới, rơ rao thành phò sanh từ cõi, Quan Âm nền bia căn tuyên bày, truyền cảm ăn xa nhiều nữa coi. Nam mô đại nguyện địa tạng Bồ Tát, Nam mô đại nguyện địa tạng Bồ Tát, Nam mô đại nguyện địa tạng Bồ Tát.